Chào mừng các bạn đến với Groundbreaker. Như mình đã đề cập trong video trước, sự kiện Romulus chiến thắng cậu em trai Remus để thành lập nên thành phố mới bên bờ sông Tiber được coi là điểm xuất phát của lịch sử thành Rome. Sự kiện này được xác định đã diễn ra vào khoảng năm 753 trước công nguyên. Tuy nhiên, chúng ta không thể biết được chuyện gì thực sự đã xảy ra vì các ghi chép đương thời không còn sót lại, còn những ghi chép của thế hệ sau lại mang tính chất ngợi ca hơn là kể lại sự thật lịch sử. Các dấu tích khảo cổ gợi ý cho ta biết rằng đã có những xã hội nhỏ sinh sống tại bán đảo Italia từ năm 1000 trước công nguyên và đến khoảng năm 700 trước công nguyên thì dân số tăng lên đột ngột với sự xuất hiện của những công trình lớn bằng đá. Tương truyền rằng thời kỳ quân chủ của La Mã kéo dài 244 năm, từ 753 trước công nguyên cho đến 509 trước công nguyên và được cai trị bởi 7 vị vua. Con số này có thể không chính xác, vì nếu như vậy thì mỗi vị vua sẽ phải cai trị hơn 30 năm. Vậy nên các nhà sử học hiện đại đã thường gắn giai đoạn này với cái mác là giả sử hay chuyện thần thoại. Mặc dù vậy, trong video này mình vẫn sẽ kể cho các bạn những mẩu chuyện mà người La Mã thường liên hệ với thời kỳ quân chủ để chúng ta có thể hiểu hơn về cách người La Mã nhìn nhận về nguồn gốc của họ. Chúng ta sẽ bắt đầu từ Romulus, người sáng lập đồng thời là vị vua đầu tiên của Rome. Sau khi lên ngôi vua, Romulus gặp phải một vấn đề. Thành phố nơi ông mới thành lập có rất nhiều đàn ông nhưng lại thiếu phụ nữ. Để đảm bảo cho sự duy trì giống nòi của vương quốc, Romulus đã nghĩ ra một kế hoạch. Ông sẽ mời những người Sabine, một bộ lạc sống gần đó, tới một buổi tiệc lớn. Và khi có tín hiệu phát ra thì những người đàn ông La Mã sẽ nhanh chóng lao tới bắt cóc những cô gái Sabine trẻ đẹp để làm vợ. Kế hoạch diễn ra thành công nhưng lại nảy sinh vấn đề tiếp theo. Người Sabine giận dữ trước hành động trắng trợn của người La Mã đã đem quân tới vây hãm thành Rome. Nhưng người La Mã đã nhanh hơn và cho xây dựng những bức tường vững chắc và cố thủ trong thành. Trận công thành kéo dài hàng năm trời, nhưng người Sabine không thể vượt qua hào lũy kiên cố để tấn công. Một ngày nọ, một góc tường thành sau nhiều cuộc công phá đã sụp xuống để lộ khoảng trống để quân Sabine xâm nhập. Nhưng bất chợt một phe thứ ba đã xuất hiện, chạy ra chỗ thành bị sụp và can gián hai đội quân ngừng đổ máu. Đó chính là những người phụ nữ Sabine đã từng bị bắt cóc năm xưa, nhưng thời gian thấm tháp trôi qua đã đem lòng yêu những người đàn ông La Mã như chính gia đình của họ. Họ thuyết phục hai bên ngừng đối đầu, vì dù có bên nào chiến thắng thì họ vẫn là người phải chịu mất mát. Nếu người La Mã thắng thì họ sẽ mất đi cha và anh, còn nếu như người Sabine thắng, họ sẽ mất chồng. Tất nhiên vì phụ nữ luôn đúng nên hai dân tộc đã ngừng giao chiến, và từ đó họ chung sống như một với hai vị vua cùng trị vì. Một là Romulus của Rome và một vị vua người Sabine. Câu chuyện dù có thể không đúng với những gì thực sự đã diễn ra, nhưng nó cũng cho ta thấy một đặc điểm sẽ gắn liền với văn hóa La Mã. Đầu tiên là sự đồng hóa của người La Mã với những dân tộc láng giềng và hình thức cai trị lưỡng quyền. Trong đó, quyền lực tối cao được chia sẻ giữa hai người thay vì một. Giá mà Romulus nghĩ ra cái này sớm hơn thì đã đỡ phải giết cậu em trai mình là Remus. Numa, vị vua thứ hai của người La Mã thuộc dân tộc Sabine. Tương truyền rằng ông đã trị vì trong một thời gian rất dài, hơn 80 năm, từ 753 cho đến 673 trước công nguyên. Ông được biết đến là một vị vua hiền hậu và nhân từ, và được cho là đã thành lập ra các tổ chức tôn giáo đầu tiên của Rome. Vị trí Pontifex Maximus, tạm dịch là thầy dòng trưởng, được lập ra để quản lý và tổ chức các lễ hội văn hóa tôn giáo trong năm. Sau đã được giáo hội La Mã dùng làm tên chính thức cho vị trí giáo hoàng. Tổ chức tôn giáo thứ hai do Numa lập ra là các Vestal Virgin, những nữ tu đồng trinh có nhiệm vụ cao cả đã bảo vệ cho ngọn lửa vĩnh cửu Eternal Flame cháy suốt chiều dài lịch sử La Mã. Bên cạnh đó, Numa còn góp công sắp xếp lại bộ lịch theo 12 tháng, từ bộ lịch 10 tháng ban đầu, một phiên bản sơ khởi cho bộ lịch mặt trời mà ngày nay chúng ta vẫn sử dụng. Trước đây, bọn mình đã làm một video giải thích về sự ra đời của bộ lịch La Mã, nên nếu bạn nào còn tò mò và muốn tìm hiểu thêm thì có thể click vào video ở phần gợi ý nhé. Hai vị vua đầu tiên, Romulus và Numa, đã cùng xây dựng nên những nền móng cơ sở cho sự phát triển của thành La Mã với một sự phân chia khá rõ ràng. Romulus đại diện cho những chiến tích và bước tiến về mặt chính trị, còn Numa đại diện cho những thành tựu văn hóa và tôn giáo. Trên đây là câu chuyện về hai vị vua đầu tiên của vương quốc La Mã. Trong video tiếp theo, mình sẽ tiếp tục bàn về những vị vua của Rome và cái cách
chế độ quân chủ của Rome đã sụp đổ, để rồi thay vào đó là một thể chế cộng hòa do dân và vì dân. Sự biến đổi ấy đã diễn ra như thế nào? Các bạn hãy like và subscribe để không bỏ lỡ những phần tiếp theo của Groundbreaker nhé. Peace!